Xe mềm nha anh em. Xe mềm ha. Clip quay lúc 1 giờ 50 ngày 13 tháng 11 nha. Bữa nay là thứ bảy nha. Thứ bảy ngày 13 tháng 11 lúc 1 giờ 50 nha. Trống xe mềm hơn 6 tháng tuổi. Xe này là xe VIP luôn rồi. Xe tét đít.